Trung tâm thương mại Aeon Mall Hải Dương các bác nhá, hay gọi là Tây Hải Phòng. Đấy, đang xây dựng dở. Hai chục tháp cần cầu. Thế bảo năm sau nữa đưa vào sử dụng, khai thác sử dụng. Hai tháp cần cẩu đang hoạt động. Kia xa xa là bệnh viện Nhi, rẽ trái đi Gia Lộc, rẽ phải đi quốc lộ 5. Aeon Vui bên vàng 2006 xe.